Đây là một câu chuyện vô cùng kỳ lạ xảy ra ở vùng Chư Pơn, Gia Lai. Ông Siêu đi làm về thì thấy con rắn hang bò trong phần đất ông dùng để thả gà. Đoán là nó định âm mưu xơi đám gà của mình. Ông Siêu lao tới dùng cuốc bổ nó. Thấy động con rắn lập tức luồn vào bụi rậm định chạy trốn nhưng không kịp. Một đầu của nó đã bị ông Siêu lấy đi. Tuy nhiên con rắn vẫn còn sống và lẫn vào bụi rậm trốn mất. 7 năm sau, ông Siêu lúc này đã bị bại liệt nằm một chỗ. Anh Tung con ông đang lúi húi nấu cơm dưới bếp. Khi lên thì phát hiện một con rắn đang thè lưỡi khè khè trên ngọn cây bạch đàn trước nhà. Bình thường có thể anh sẽ tìm cách bắt nó, nhưng do đang bận chạy gấp ra chợ đón vợ nên định đi về sẽ thực hiện. Nhưng khi trở về, con rắn kia đã biến mất. 2 tiếng sau thì phát hiện ông Siêu đã tím tái, miệng sùi bọt mép và qua đời. Không biết con rắn kia là con khác hay chính là con rắn năm nào đã mọc lại đầu, và ông Siêu có phải bị con rắn đó cắn chết không? Các bạn nghĩ